Chàng trai ép mình thà làm chó chứ không muốn kết hôn. Thế mà lại chọn nghe theo quyền uy. 3 ngày thay 9 cô nàng, không ăn ngỏ mà vẫn không thoát được. Cuối cùng bị bố tôi trấn áp. Bằng chiếc thắt lưng 7 con sói cất kỹ 40 năm. Chàng trai buộc phải kết hôn với đại tiểu thư nhà họ Lưu. Ban đầu chuyện ép hôn đã đủ cầu huyết. Vậy mà chàng trai còn bị tai nạn mất trí nhớ. Chớ trêu là anh ta nhớ hết mọi người. Chỉ quên mất một người. Cô ta đến bệnh viện thăm tôi. Giọng điệu vô cùng thiếu kiên nhẫn. Lại bày trò gì ép tôi hả? Tôi khẽ xin lỗi. Thuận miệng nói muốn ly hôn. Cô ta khựng lại. Nghiến răng ken két, ly hôn. Anh muốn ép tôi đến chết à? Khi tôi đến bệnh viện thì Liễu Như Yên đã tỉnh lại. Cô ta liếc nhìn tôi nằm trên giường bệnh. Rồi nhanh chóng rời mắt đi. Tự động ngồi xuống ghế sofa bên cạnh. Đừng dùng mấy chiêu này nữa. Được chẳng bù mất. Thật ra trước khi cô ta đến, bạn bè tôi đã nói rõ về mối quan hệ giữa hai chúng tôi. Tôi hít sâu một hơi. Lên tiếng gọi cô. Tôi bị mất trí nhớ rồi. Cô ta khẽ nhếch khóe môi. Rồi bật cười mỉa mai. Lại đang giở chiêu gì ép tôi đây? Tiểu thuyết đọc nhiều quá hóa lú rồi à? Anh nghĩ tôi là thằng ngốc chắc? Tôi chẳng bất ngờ chút nào. Vì bạn bè từng bảo rằng hai chúng tôi mấy năm nay vẫn luôn như nước với lửa. Nếu là tôi cũng nghi ngờ đối phương đang giở trò. Đang tính toán điều gì đó. Tôi nhếch môi. Lười đôi cò. Bác sĩ đứng bên cạnh không chịu nổi nữa. Thẳng thắn nói rõ tình trạng của tôi. Anh càng nghe mặt càng tối sầm. Cuối cùng quay đầu lại nhìn, anh quên bao nhiêu rồi. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh, có chút chột dạ. Cuối cùng khẽ nói, tôi quên mất chuyện chúng ta đã kết hôn rồi. Nhìn tôi chằm chằm vài giây. Rồi bật cười đầy tức giận. Cô nói cô quên, làm sao leo lên giường tôi rồi ép cưới hả? Quên cả 2 năm qua đã làm đủ trò. Ép tôi phải yêu cô à? Liễu Như Yên, cô đúng là có bản lĩnh. Trông anh ta như sắp phát điên thật sự rồi. Ép tôi phải yêu anh ấy. Liễu Như Yên, cô cũng ghê thật đấy. Tôi lúc ấy thật sự tức đến phát điên. Bạn bè chỉ bảo rằng quan hệ giữa hai chúng tôi không được tốt. Nhưng chẳng ai nói tôi từng làm ra chiêu này. Không ngờ tôi cũng từng chơi kiểu cưỡng chế tình yêu. Tôi lặng lẽ liếc nhìn Liễu Như Yên. Ngũ quan sắc nét, mày kiếm mắt sáng. Một khuôn mặt đầy sức sát thương. Khó trách tôi lại làm ra mấy trò cưỡng ép. Chỉ tiếc là tôi của hiện tại không còn là người đó nữa. Sau 2 năm, trong tôi vẫn còn chút đạo đức sót lại. Tôi im lặng rất lâu. Đợi Liễu Như Yên bình tĩnh lại. Rồi mới rón rén mở miệng, xin lỗi. Tôi đã nghe kể về chuyện giữa chúng ta rồi. Liễu Như Yên bật cười khinh miệt, chuyện gì? Là chuyện cô chơi đùa với tôi đấy à? Mặt thì đẹp đấy. Nhưng cái miệng thì tệ quá mức. Tôi bị anh ta mắng cho nghẹn họng. Cắn môi dưới, tôi tiếp tục nói, tôi đồng ý ly hôn. Sau khi ly hôn, tôi sẽ cố gắng bù đắp cho anh. Anh muốn tiền mặt hay cổ phần? Tôi tưởng nói vậy rồi anh sẽ nhẹ nhõm phần nào. Nhưng không ngờ Liễu Như Yên lại càng giận dữ hơn. Sắc mặt anh u ám vô cùng. Ánh mắt nhìn tôi đầy khó tin. Nghiến răng nghiến lợi, Lưu Như Yên. Cô muốn ly hôn thật à? Muốn dồn tôi vào chỗ chết à? Dựa vào đâu mà cô muốn kết hôn thì kết? Nói ly hôn là ly hôn. Tôi nói cho cô biết, đừng hòng. Kiếp này cô đừng mong thoát khỏi tôi. Yêu người khác cũng không được. Tôi sẽ không nhường chỗ cho kẻ khác đâu. Anh cứ thế ép sát, nói mãi không dừng. Nói đến mức khóe mắt bắt đầu hoe đỏ. Tôi bối rối không biết làm sao. Chỉ còn cách nuốt lời. Tôi bèn nói đại. Thì tôi chỉ tiện miệng nói thế thôi, không muốn ly thì không ly nữa. Liễu Như Yên quay mặt đi nơi khác. Cứng đầu lầm bầm, ai bảo tôi không muốn ly. Tôi thở dài bất lực. Đành dỗ anh, được. Là tôi không muốn. Là tôi không thể rời xa anh. Là tôi sợ sau khi nhớ lại sẽ hối hận. Lại đi cầu xin anh quay lại. Liễu Như Yên giả vờ trừng mắt hung dữ nhìn tôi. Vốn là thế mà. Dỗ người đúng là mệt thật. Mệt hơn cả bị tai nạn xe. Trên đường trở về, Liễu Như Yên không nói với tôi câu nào. Còn tôi cuối cùng cũng chấp nối được câu chuyện từ bạn bè. Mảnh ghép này khớp với mảnh kia. Tóm gọn là tôi vừa gặp Liễu Như Yên đã yêu ngay. Liền theo đuổi anh ráo riết. Nhưng anh lại từ chối. Đúng lúc đó, nhà anh phá sản. Tôi không cam tâm, chặn hết đường lui của nhà anh. Ép anh phải đồng ý kết hôn với tôi. Dẫn đến 2 năm kết hôn. Anh ấy chưa từng nhìn tôi bằng ánh mắt tử tế. Tội lỗi quá, lúc đó tôi lại bị đầu óc xộc xệch. Học người ta đi cưỡng ép tình yêu. Càng tội lỗi hơn là bây giờ nhìn mặt Liễu Như Yên, tôi lại muốn dán mình lên tường. Tôi cố ép bản thân gạt bỏ những ý nghĩ không lành mạnh, vứt hết ra khỏi đầu. Quyết tâm làm người tử tế lại từ đầu.
Từ sau lần ngất xỉu ở bệnh viện, Liễu Như Yên như thể coi tôi là không khí. Nghĩ đến việc đêm nay phải nằm cùng giường với anh ấy, tôi thật sự thấy tim mình rung động. Nhưng vừa nhìn cái bản mặt vô cảm đó, trái tim tôi lại nguội ngắt. Thôi vậy, ép quá cũng chẳng ngọt. Tôi thu dọn đồ đạc định ra ngoài. Quay người lại thì đụng ngay Liễu Như Yên vừa tắm xong. Cơ bụng rõ nét, người như tượng tạc. Ánh xuân trải dài đến tận thắt lưng, biến mất sau lớp áo choàng tắm. Chết tiệt, 2 năm qua anh ấy được nuôi tốt thật. Tôi nuốt nước bọt, quay đầu sang hướng khác. Tôi biết anh không muốn ngủ với tôi đi ngủ phòng khách. Nói xong tôi quay người bỏ chạy. Lại bị người ta chắn đường. Liễu Như Yên đứng chắn trước mặt tôi. Hơi thở nóng rực bao quanh lấy tôi. Như Yên, tôi nhắc cô một câu. Không được ngủ phòng khách. Đây là nhà do cô định ra. Ánh mắt anh ấy nhìn tôi đầy giễu cợt. Tôi đơ người mấy giây. Sau đó mới kịp phản ứng lại. Không chịu lép vế, tôi phản bác lại để gỡ gạc chút sĩ diện. Đã định thì anh phải tuân theo. Miệng anh rõ ràng chẳng thật lòng gì. Liễu Như Yên chẳng biểu hiện cảm xúc gì. Ngược lại còn tiến sát tôi từng bước. Giọng điệu xen chút tự giễu. Bởi vì đại thiếu gia cô từng nói, chỉ cần tôi ngủ phòng khách, sẽ gỡ toàn bộ thương hiệu khỏi nhà tôi. Tàn nhẫn thật. 2 năm trôi qua, chiêu trò đó đến giờ vẫn khiến tôi cảm thấy chột dạ khi nhớ lại. Tôi cứng người giải thích. Đó chỉ là quy định dành cho anh. Tôi ngủ phòng khách thì có sao đâu. Tôi vừa định quay đầu bỏ chạy, đã bị Liễu Như Yên kéo ngược lại, đè xuống giường. Tôi không muốn sau khi cô khôi phục trí nhớ lại quay ra tính sổ với tôi. Anh buông lời, rồi quay lưng lại nằm xuống. Tôi do dự vài giây. Cuối cùng vẫn nằm cùng giường với anh ấy. Hôm nay xảy ra quá nhiều chuyện. Tôi vừa mệt mỏi vừa dã rời. Không bao lâu sau đã chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy trong vòng tay của Liễu Như Yên. Không biết sao lại chui vào lòng anh ta ngủ luôn. Tuy quá trình có hơi kỳ cục, nhưng kết quả thì khá là mỹ mãn. Tôi vừa định rúc vào lòng anh thêm chút nữa, thì giọng Liễu Như Yên vang lên ngay trên đỉnh đầu tôi. Mất trí nhớ rồi mà vẫn không quên chiếm tiện nghi của tôi à? Bị chính chủ bắt quả tang. Tôi ngượng đến mức lập tức rút khỏi lòng anh. Anh thấy dáng vẻ tôi, khẽ hừ một tiếng, tự mình ngồi dậy ra khỏi giường. Nhìn bóng lưng anh, tôi thầm chửi trong lòng. Trước kia anh toàn chửi tôi thẳng mặt, giờ thì nhát gan đến thế à? Bị anh nhìn thấu lần nữa khiến tôi xấu hổ hóa tức giận. Rõ ràng là anh không biết điều. Liễu Như Yên không giận mà lại cười. Quay đầu lại, giọng cười kéo dài đầy ý trêu chọc. Trước đây em cũng mắng tôi kiểu đó. Sự thật chứng minh, con người không thể chỉ nhìn mặt. Ví dụ như tôi thích gương mặt của Liễu Như Yên. Ai ngờ lại rước về một tổ sống. Ngồi vào bàn ăn, tôi chợt nhớ ra một chuyện. Nhìn Liễu Như Yên ngồi đối diện im thin thít. Tôi do dự vài giây. Cuối cùng hỏi, chứng nhận kết hôn của tụi mình đâu rồi? Tôi muốn xem một chút. Tay cầm muỗng của anh hơi khựng lại. Sau đó thản nhiên đáp, tôi xé rồi. Giữ lại để làm gì? Anh nghiêng người nhìn tôi. Vẻ mặt vẫn lạnh nhạt như cũ. Cô muốn tôi nhìn lại nó mỗi ngày. Rồi nhớ lại chuyện bị cô ép buộc à? Tôi cứng họng không nói nổi. Cúi đầu tiếp tục ăn. Ăn xong, tôi lập tức đi kể lể với bạn thân. Tên bạn hay ghen khi thấy tôi bên cạnh gái xinh. Vậy mà hôm nay lại phá lệ, chẳng nói gì mấy. Chịu đựng mà sống tiếp đi. Còn biết làm gì khác. Tôi thấy hai người là cặp đôi hận tình chuẩn bài. Nhưng hình như lại rất hưởng thụ. Không đùa đâu, tôi thật sự thấy thèm ăn cơm chó rồi đấy. Cãi nhau cũng ngọt. Tôi cạn lời, chỉ nhắn lại cho cậu ta vài chữ. Vừa định gọi video để than thở, thì dưới nhà đột nhiên vang lên tiếng ồn ào. Tôi bước xuống lầu, thấy một cô gái nhuộm tóc xanh lam, đang cười toe toét nói chuyện với chàng trai. Còn Liễu Như Yên thì vẫn giữ gương mặt chết trôi đó. Cân nhắc lại thì, có khi Liễu Như Yên không phải ghét tôi, mà là cơ mặt bẩm sinh của anh ấy có vấn đề. Cô gái đó trông rất quen mặt, thân thiết đến mức chào tôi một cái. Chị dâu, nghe nói anh bị tai nạn mất trí nhớ. Muốn ly hôn à? Trùng hợp ghê. Tôi lại là luật sư chuyên xử lý ly hôn. Hai người chẳng cần tìm đâu xa, tôi tự dâng đến cửa rồi. Nhìn qua là hiểu. Thị trường ngành luật cạnh tranh khốc liệt quá. Luật sư giờ cũng phải tự thân tiếp thị từng nhà. Tôi tò mò bước lại gần. Cô ta tự giới thiệu bản thân với tôi. Lâm Thi Thi và Liễu Như Yên đúng là hai thái cực. Miệng lưỡi linh hoạt, nói chuyện lại hài hước duyên dáng. Nghe cô ta nói hơn chục phút mà tôi muốn ký hợp đồng thật. Ly hôn mà cũng muốn mua combo nữa cơ. Chị dâu à, văn phòng luật của tụi em đang có ưu đãi. Tháng này ly hôn giảm giá 12%. Vì hai người là người quen nên em cho hẳn 50%. 50% ai mà chẳng động lòng.
Nhưng mà giấy kết hôn của tụi tôi bị xé mất rồi. Vậy có cần đi làm lại mới được ly hôn không? Mà xé giấy ly hôn rồi cơ à? Lâm Thi Thi thoáng nghi hoặc nhìn tôi, rồi lại liếc nhìn Liễu Như Yên. Giấy kết hôn của hai người ấy mà. Không phải được anh Hạ đem cất trong két sắt sao? Mật mã là ngày kỷ niệm kết hôn của hai người. Anh ấy bảo là do chị ép anh ấy làm vậy. Cái gì cơ? Tự nhiên thấy như có cái bô phân úp vào đầu. Cảm giác không hiểu vì sao lại dính phốt. Tôi quay phát sang nhìn Liễu Như Yên. Thấy trong mắt anh lóe lên chút bối rối. Nhưng anh lập tức lấy lại bình tĩnh. Nói giọng như chẳng liên quan gì. Là em bảo tôi cất vào. Tôi không nghe kỹ nên lỡ tay xé rồi. Lâm Thi Thi nhìn anh đầy ẩn ý. Khóe môi khẽ nhếch cười bí hiểm. Liễu Như Yên à? Ánh mắt cô ta nhìn anh ẩn chứa cảnh cáo. Liễu Như Yên cứng họng. Lâm Thi Thi nén cười. Quay đầu lại trả lời thắc mắc của tôi. Nếu giấy kết hôn bị xé, thì chỉ cần làm lại rồi mới tiến hành ly hôn được. Tôi vô thức gật đầu. Liễu Như Yên trông càng khó chịu hơn. Như Yên, em thật sự muốn ly hôn sao? Tự em nói đi. Từ khi tỉnh lại em đã nói mấy lần muốn ly hôn rồi. Không phải trước kia em một mực đòi cưới tôi sao? Mới chưa đến 2 năm đấy. Đổi lòng nhanh thật nhỉ. Mà không, đây không chỉ là chút khó chịu, mà là cực kỳ tức tối. Người phụ nữ mình chọn, dù răng có rơi cũng phải nuốt vào bụng. Tôi bèn nói lảng, anh đừng giận. Tôi chỉ hỏi thử thôi. Đâu có bảo sẽ ly đâu. Tôi đâu có nói là sẽ thật sự ly hôn. Ai thèm buồn chứ. Liễu Như Yên càng nói càng to, nhưng tai lại đỏ ửng. Rõ ràng là đang chột dạ. Lâm Thi Thi ở bên cạnh xem kịch vui. Có vẻ thấy tình tiết vẫn chưa đủ cháy. Thế là lại thêm dầu vào lửa. Nhìn hai người ngày nào cũng cãi nhau. Cãi mãi rồi cũng chia tay thôi. Thôi thì chia luôn bây giờ đi. Tôi giảm còn 30% cho hai người. Đảm bảo không ai thiệt. Chưa kịp nói hết câu, Liễu Như Yên đã ném quả quýt thẳng vào người cô ta. Cô còn không cút. Tôi đánh chết cô ngay bây giờ đấy tin không? Lâm Thi Thi lưỡng lự. Giữa sự nghiệp và mạng sống, cô ta suy nghĩ vài giây. Cuối cùng nhanh chóng rút lui. Sau khi cô ta đi, Liễu Như Yên trông có vẻ không còn giận nữa. Nhưng lại cứ quanh quẩn trước mặt tôi. Còn thi thoảng tạo ra mấy âm thanh thu hút chú ý. Tôi chẳng hiểu nổi anh ấy định làm gì. Đành đi hỏi Lâm Phàm. Cậu ta gửi tôi một cái icon mặt đổ mồ hôi. Cuối cùng không nhịn được nữa. Gửi tôi một đoạn voice 10 giây. Ít đọc tiểu thuyết thôi. Lý thuyết chất đống thế. Mà không thực hành thì được gì. Bây giờ cô còn đang mất trí. Thừa dịp lao lên đè ngã người ta đi, sau này nhớ lại cũng không muộn. Nếu anh ta dám chạy, thì trói lại cho tôi. Tôi quên tắt âm. Đến lúc nhận ra anh ấy nói gì thì đã muộn. Liễu Như Yên đang nhìn tôi đầy ẩn ý. Hai má ửng đỏ bất thường. Ánh mắt thậm chí còn có chút mong đợi. Mong tôi sẽ xóa cái suy nghĩ đó khỏi đầu. Không, tai nạn thật sự để lại di chứng rồi. Liễu Như Yên khẽ đặt ly xuống, cười khẩy một tiếng. Bình thản buông lời, giả vờ 2 năm, cuối cùng vẫn nhịn không nổi. Anh từ từ tiến về phía tôi. Tôi theo phản xạ lùi lại. Cuối cùng bị dồn đến chân tường. Liễu Như Yên đứng trước mặt tôi. Cúi đầu nhìn chằm chằm vào môi tôi. Chị dâu, cô có bản lĩnh thì cứ trộm anh ấy đi. Tôi thật sự cần đi khám não gấp. Rõ ràng anh ta đang đe dọa tôi. Nhưng tôi lại cảm thấy anh đang gợi ý. Gợi ý tôi ra tay đi còn gì nữa. Sau khi hù dọa tôi, tâm trạng anh ta rõ ràng tốt hơn hẳn. Tôi nghĩ mãi không hiểu nổi. Cuối cùng lại phải đi hỏi Lâm Phàm lần nữa. Tôi nghĩ nát óc. Cũng không hiểu rốt cuộc anh ta đang ám chỉ gì. Đành phải đi hỏi Lâm Phàm lần nữa. Cậu ấy im lặng 10 mấy giây. Sau đó trả lời bằng một câu ngớ ngẩn chẳng ăn nhập. Cậu từng nhận lễ cưới âm chưa? Cưới nữ quỷ ấy, trời ơi là trời, cậu đang nói cái quỷ gì vậy? Nếu cưới rồi thì chúc mừng nhé. Cậu đã chính thức sở hữu nó rồi đấy, cảm ơn nhiều. Giờ tôi mặc kệ anh ta là người hay là ma. Tôi chỉ muốn biết một điều. Anh ta rốt cuộc có giấu giấy kết hôn hay không? Thật sự không biết là tôi ép anh ta ở nhà. Hay là do bản thân anh ta thích ru rú trong nhà. Mấy ngày liền, tôi không có cơ hội. Đi tìm cái két trong phòng làm việc tạm. Ánh mắt anh nhìn tôi lúc đầu đầy mong chờ. Rồi dần chuyển thành nghi hoặc. Cái kiểu nhìn như thể đang hỏi. Sao cô vẫn chưa ra tay? Tai nạn là do tôi gặp. Sao tôi lại cảm thấy đầu óc hỏng là anh ta? Sau lần gợi ý thứ 101 thất bại, Liễu Như Yên cuối cùng cũng chịu không nổi. Quyết định rời khỏi nhà. Nay Lâm Thi Thi rủ tôi đi uống rượu. Tôi còn chưa kịp phản ứng. Anh đã tự biên tự diễn cả đoạn dài. Dĩ nhiên nếu em không muốn tôi đi cũng được.
Nhưng đừng lấy chuyện đầu tư ra uy hiếp tôi. Thôi thì nếu thật sự không muốn tôi đi, tôi cũng có thể ở nhà. Nhìn anh ấy thật sự định không đi. Tôi vội lên tiếng, đi đi. Tất nhiên là phải đi chứ. Mấy hôm nay cuối cùng cũng chờ được lúc anh ta ra khỏi cửa. Liễu Như Yên được tôi cho phép xong mặt càng khó coi. Vơ đại một chiếc chìa khóa xe. Cáu kỉnh rời đi, tôi xác nhận anh ta đã đi khuất. Lập tức, tôi bắt đầu lục tung cả nhà lên như thảm cào. Tìm khắp nơi cũng không thấy. Chỉ còn lại phòng kho. Tôi bước vào với tâm thế không hy vọng. Nhưng lại tình cờ phát hiện được một cái két sắt trong góc. Tôi thử nhập ngày kỷ niệm kết hôn. Két sắt tinh một cái liền mở ra. Bên trong chỉ có 2 quyển giấy chứng nhận kết hôn. Vỏ bọc ngoài còn được bọc cẩn thận bằng bìa nhựa. Tim tôi đập như sấm. Âm thanh vang vọng rõ ràng trong không gian nhỏ hẹp. Từ lúc xảy ra tai nạn đến giờ, tất cả nghi ngờ, tất cả suy đoán cuối cùng cũng có lời giải. Ngày xảy ra tai nạn, tôi vốn định về tìm anh ta nói chuyện rõ ràng. Nhưng chưa kịp về đến nhà đã bị tai nạn, bất tỉnh. Lúc ý thức dần quay lại, tôi nghe thấy tiếng ai đó đang khóc. Sau đó có giọt nước mắt rơi xuống tay tôi. Tôi cố hết sức mở hé mắt. Thấy Liễu Như Yên đang nắm chặt tay tôi. Mắt anh đỏ hoe đầy tơ máu. Ánh mắt ấy cuối cùng cũng không còn lạnh lùng, mà là sợ hãi, lo lắng xen lẫn với sự quan tâm không thể che giấu. Khoảnh khắc đó, tôi như bừng tỉnh. Có lẽ, anh ấy đã thích tôi rồi. Tôi vốn chẳng biết cách xử lý tình cảm. Thích gương mặt của Liễu Như Yên là lao vào tỏ tình. Nghe nói có người muốn bao nuôi anh ấy. Thế là tôi ra tay trước. Cưỡng ép anh ấy kết hôn với tôi. Rồi lại không biết phải đối xử sao cho đúng. Tôi cứ nghĩ anh ấy ghét, thậm chí là hận tôi. Nhưng có vẻ không phải như thế. Trước khi tôi ngất đi vì tai nạn, trong đầu tôi lướt qua những hình ảnh lúc tôi ốm. Luôn có giọng anh ấy bên cạnh. Là ánh mắt. Anh vô thức nhìn tôi trong ảnh. Là tất cả những điều nhỏ nhặt suốt 2 năm qua. Anh ấy hẳn là thích tôi. Tôi vốn định sau khi hoàn toàn tỉnh táo sẽ nói chuyện rõ ràng với anh ấy. Nhưng không ngờ Liễu Như Yên lại diễn giỏi như vậy. Trước mặt và sau lưng là 2 bộ mặt. Rõ ràng đã đến bệnh viện rất sớm. Vậy mà vẫn giả vờ như mới đến. Anh ấy thích diễn, tôi sẽ diễn với anh ấy tới cùng. Diễn đến khi anh ấy không thể chống đỡ. Diễn đến khi anh ấy không giấu nổi tình cảm. Diễn đến khi người câm này phải mở miệng thổ lộ. Tôi lấy giấy kết hôn ra khỏi két sắt, đổi sang một chỗ khác. Vừa đặt xong, Lâm Thi Thi đột nhiên gửi tôi một định vị. Chị dâu, tốc độ của 2 người chậm quá tôi chịu không nổi. Tôi đành ra tay thúc đẩy tiến độ. Đến nơi thì đừng vào vội. Báo trước với tôi 1 tiếng. Tôi hơi tò mò không biết chiêu trò của Lâm Thi Thi là gì. Tới nơi rồi. Tôi đứng ngoài cửa nhắn tin cho cô ấy. Lâm Thi Thi không trả lời. Nhưng trong phòng lập tức vọng ra tiếng hét ầm ĩ. Cố tình hét cho cả thiên hạ nghe thấy. Liễu Như Yên, tôi hỏi anh có thích uống rượu không? Không phải anh từng nói thật lòng à? Có cần vòng vo thế không? Tuy cách làm thô thiển, nhưng tôi vẫn bất giác căng thẳng. Liễu Như Yên im lặng mấy giây. Rồi cười lạnh, yêu cậu ta. Không đời nào. Tôi hận anh ta còn không hết. Tim tôi như rơi xuống đáy. Lâm Thi Thi hình như đoán trước được câu đó, tiếp lời. Giọng điệu trào phúng, chị à, chị tự thôi miên mình 2 năm rồi còn gì. Mồm thì nói ghét người ta, nhưng trong lòng thì lặng lẽ yêu mất rồi. Thấy thế nào, khó chịu lắm đúng không? Chị ghét cái gì, chẳng phải là vì người ta không yêu chị đủ sao? Các chị em còn lại cũng phụ họa, đúng vậy mà. Các chị em khác của anh ấy cũng bắt đầu đồng thanh, đúng đó. Tôi thấy Liễu Như Yên cũng chẳng mặn mà gì với cậu. Thậm chí chưa từng thấy cậu xuất hiện trong story hay ảnh của anh ấy. Cậu nghĩ có khi nào anh ta chán rồi không? Cũng là chuyện thường tình à. Những lời đó tuy chói tai, nhưng cuối cùng cũng khiến Liễu Như Yên bùng nổ. Mấy người nói bậy nói bạ gì đấy. Sao có thể không yêu tôi được? Tôi là do anh ấy mạnh mẽ cưỡng ép lấy về. Là anh ta ép tôi cưới mà. Không thể nào là không yêu tôi. Lúc mới theo đuổi Liễu Như Yên, anh ấy hỏi tôi vì sao. Tôi bảo thích gương mặt anh ấy. Lúc cầu hôn anh ấy, anh vẫn hỏi lại câu đó. Tôi đáp rằng không cam lòng. Từ đầu đến giờ, tôi chưa từng thốt ra 3 chữ tôi thích anh. Tôi chợt nhận ra điều quan trọng mình từng bỏ qua. Tôi đẩy cửa bước vào. Liễu Như Yên không biết đã uống bao nhiêu ly rồi. Tôi biết tử lượng anh ấy rất tốt, nên ánh mắt anh nhìn tôi vẫn rất tỉnh táo. Anh ấy dường như không ngờ tôi sẽ đến. Cố gắng che giấu ngọn lửa đang nhảy nhót nơi đáy mắt. Tôi lên tiếng trước, tôi lo cho anh, nên mới hỏi Lâm Thi Thi xin địa chỉ. Liễu Như Yên cố nén nụ cười, tỏ vẻ không để tâm. Thậm chí còn ra vẻ phiền não. Có gì đâu mà phải lo. Tôi nhất định sẽ về mà.
Cô không cần phải canh tôi gắt vậy đâu. Tôi nghe ra trong giọng anh ấy là ý khoe mẽ. Sự xuất hiện của tôi hình như đã thu hút sự chú ý của mấy người xung quanh. Tôi vừa ngồi xuống, mấy chị em của Liễu Như Yên liền xúm lại hỏi. Chị dâu, nghe nói chị theo đuổi anh ấy trước hả? Tôi gật đầu, khóe môi Liễu Như Yên cong lên. Thế còn chuyện chị ép anh ấy cưới cũng là thật. Tôi tiếp tục gật đầu. Khóe môi anh ấy cong càng cao hơn. Vậy chuyện chị ép anh ấy mỗi tối 10 giờ. Phải về nhà, ra ngoài phải báo cáo. Cũng là thật luôn. Tôi ép anh làm mấy chuyện đó hồi nào. Liễu Như Yên cái đồ này. Rốt cuộc bịa thêm bao nhiêu chuyện sau lưng tôi. Tôi lườm anh một cái. Anh ta có vẻ chột dạ, liếc sang hướng khác. Tất cả mọi người đều tò mò chờ câu trả lời của tôi. Tôi hít sâu một hơi rồi thừa nhận, đúng vậy. Là tôi ép anh ấy như thế đấy. Nếu có thể, tôi muốn nhốt anh ấy ở nhà cả đời. Tất cả mọi người đều hít một ngụm khí lạnh. Liễu Như Yên cũng chẳng ngoại lệ. Người khác thì sốc. Còn Liễu Như Yên thì sao? Lâm Thi Thi ở bên cạnh nhịn cười đến nội thương. Lâm Thi Thi đứng bên nhịn cười tới nội thương, rõ ràng biết mà không vạch trần. Liễu Như Yên liếc nhìn đồng hồ. Lấy áo khoác bên cạnh rồi đứng lên đi đến cạnh tôi. Tôi mới ngồi xuống được một lúc. Hay là ngồi thêm lát nữa? Liễu Như Yên hừ lạnh, đừng tưởng tôi không biết cô đang giăng bẫy. Còn 20 phút nữa mới đến 10 giờ. Về nhà từ đây mất 18 phút. Ai biết nếu về muộn, cô sẽ xử tôi kiểu gì? Tôi suýt nữa bật cười. Hóa ra tin đồn suốt 2 năm qua đều do anh ta tự tung ra. Liễu Như Yên dùng ánh mắt ra hiệu cho tôi. Tôi đành đứng dậy chào tạm biệt mọi người. Anh ta đi trước tôi. Nhìn kỹ có thể thấy anh ấy cố tình đi chậm lại. Tôi bỗng nổi hứng trêu anh ta. Đi bộ cũng phải đợi tôi. Anh cũng là người tôi cướp về đấy. Nghe vậy, người Liễu Như Yên thoáng cứng lại. Như bị đánh trúng điểm yếu. Lập tức xấu hổ, giận dữ bước nhanh hơn. Tôi nhìn bóng lưng anh tức tối bỏ đi. Thấy cũng khá là dễ thương. Tôi vừa đuổi kịp thì thấy bên cạnh anh xuất hiện một kẻ không mời mà đến. Tôi nhận ra người đó. Từng theo đuổi tôi nhưng bị tôi từ chối. Sau khi biết tôi thích thì còn đến gây sự với anh. Không biết hắn vừa nói gì với Liễu Như Yên. Cả hai mặt đều tối sầm. Tôi vội vàng bước tới. Đúng lúc nghe hắn chỉ vào Liễu Như Yên rồi nói. Không phải anh chỉ là đồ ăn bám sao? Dựa vào cái mặt để sống qua ngày. Sớm muộn gì Liễu Như Yên cũng bỏ rơi anh thôi. Nghe vậy, Liễu Như Yên chẳng giận. Còn bật cười, mặt mũi như mày đúng là ăn bám không nổi. Tôi có chồng nuôi, kệ tôi chứ. Liễu Như Yên nếu có đuôi, chắc chắn giờ đang vểnh tận trời. Tên kia bị nghẹn lời, không nói thêm được gì. Quay sang nhìn tôi. Thấy Liễu Như Yên không bị kích động. Hắn bắt đầu chuyển sang công kích tôi. Lưu Như Yên, cô nên điều tra kỹ về anh ta đi. Ai mà không biết nhà họ Hạ giờ giàu có cỡ nào. Còn sắp vượt cả nhà cô rồi đấy. Đừng để người ta xem cô như cái ngân hàng di động. Nuôi sói mà không biết. Liễu Như Yên đứng trong bóng tối. Hai tay đút túi, ánh mắt u ám. Tôi đi tới, khoác tay anh. Lạnh lùng đáp trả tên kia. Chồng tôi nuôi, tôi vui. Liên quan gì đến anh? Lần đầu tiên, Liễu Như Yên thất bại trong việc giữ mặt lạnh. Khóe môi cong lên rõ rệt. Lần đầu tiên Liễu Như Yên để lộ cảm xúc. Không kìm được nụ cười nơi khóe môi. Tôi kéo anh rời khỏi chỗ đó. Anh ngoan ngoãn đi theo sau tôi. Vừa lên xe, anh như vẫn đang đắm chìm trong câu tôi vừa nói khi nãy. Tôi cau mày. Nhìn anh nghiêm túc. Người ta chỉ vào mặt anh chửi như thế. Mà anh chẳng biết phản bác lại. Liễu Như Yên nhún vai. Một tay chống đầu nhìn tôi. Giọng còn mang chút nũng nịu. Thế thì sao? Hắn nói đâu có sai. Tôi đúng là ăn bám thật còn gì. Khi cưới nhau, cô ấy đã chuyển toàn bộ cổ phần cho tôi. Bây giờ tôi chẳng khác gì cái dạng ăn bám cả. Cơm ăn áo mặc đều là cô ấy lo. Về đến nhà, tôi quyết phải hỏi cho rõ. Tôi sắn tay áo, tùy tiện ném cặp tài liệu lên ghế sofa. Rót ly nước đá làm mát cổ họng. Ánh mắt Liễu Như Yên vẫn len lén theo từng cử động của tôi. Tôi chống tay lên bàn, chất vấn anh. Liễu Như Yên, anh không định giải thích với tôi à? Tôi ép anh hồi nào? Anh tỉnh bơ nói dối, trước khi cô mất trí. Cô quên mất là mình đang giả mất trí hả? Tôi đột nhiên bị dội cho một gáo nước lạnh. Cuối cùng cũng phải thốt lên, đừng lừa tôi nữa. Tôi mất trí thôi. Chứ chưa chết đâu. Tôi hỏi Lâm Phàm rồi. Anh ta nói anh rất tự do. Tôi có quản lý gì đâu. Ánh đèn trần chiếu xuống người Liễu Như Yên tạo thành một mảng tối. Không biết câu nói đó đã chạm đến dây thần kinh nào của anh. Anh cau mày, nói ra một câu có phần cực đoan.
Vậy tại sao cô lại không quản? Tôi không kịp phản ứng lại. Liễu Như Yên không bỏ sót chút cảm xúc nào trên mặt tôi, nhìn tôi với ánh mắt rối rắm. Cuối cùng thở dài một tiếng, giọng đầy hối hận. Không có gì, rồi không nói gì nữa. Chúng tôi lặng lẽ đối mặt. Cuối cùng tôi là người chịu thua bước tới gần anh. Khi đi ngang qua anh ấy, anh tưởng tôi muốn tránh đi, bèn nghiêng người nhường lối. Tôi dừng lại cách anh một bước, vươn tay túm lấy cổ áo anh. Hoặc là do anh cúi người xuống đối diện với tôi. Vì hành động bất ngờ của tôi mà. Trong mắt Liễu Như Yên lóe lên sự bối rối, nhưng lập tức bị thay thế bằng kinh ngạc và vui mừng tột độ. Thậm chí còn kích động đến mức hơi bất thường. Tôi cảm thấy mình hiểu rồi. Ai ai cũng nói tôi đang cưỡng ép Liễu Như Yên. Nhưng tôi chẳng làm gì cả. Chẳng phải công bằng sao? Vậy thì sao? Anh nhìn tôi. Trong đôi mắt sâu thẳm tràn đầy cảm xúc mãnh liệt. Tựa như đang run lên vì khát khao. Tôi đưa tay vuốt lên gương mặt anh. Bàn tay lạnh buốt khiến anh rùng mình. Cổ họng anh khẽ chuyển động, tựa như đang cố kiềm chế. Ánh mắt anh thúc giục tôi. Lần đầu tiên làm chuyện này, tim tôi đập loạn. Tôi cố trấn an bản thân trong lòng. Cuối cùng cũng mạnh dạn tiến tới. Hôn lên môi anh một cách lúng túng. Không hề có quy tắc gì cả. Nhưng Liễu Như Yên như được bật đèn xanh. Tay anh ôm lấy eo tôi, hoàn toàn chiếm thế chủ động. Dù đầu óc tôi đã mơ hồ đến nỗi lâng lâng, nhưng miệng vẫn không chịu thua. Vẫn phải buông một câu, đây mới gọi là ép buộc này. Liễu Như Yên liếm môi, khẽ cười thất vọng. Nghe chẳng khác nào đang trêu ghẹo. Mặt tôi nóng bừng lên. Cuối cùng chỉ biết rủa thầm một tiếng trong lòng. Liễu Như Yên đúng là đồ biến thái thật. Khác hẳn cái kiểu giả vờ của tôi. Tôi gần như bỏ chạy khỏi hiện trường. 2 năm rồi, cuối cùng cũng bật kênh người lớn. Trời biết khi trước. Khi nghe nói tôi ép cưới Liễu Như Yên, Lâm Phàm còn tưởng sắp có một drama hấp dẫn. Ai dè đâu. Chiếc xe đó lại lao thẳng vào nhà trẻ. Lâm Phàm nghe tôi kể xong liền kích động. Nhắn một tràng tin, phấn khích như vừa đọc xong truyện tranh. Nghe mà não tôi bay loạn lên. Mắt tôi đầy hình ảnh cấm trẻ em. Tôi vội kéo chủ đề về lại. Kể với anh ấy cảm giác có gì đó sai sai từ Liễu Như Yên. Lâm Phàm lại càng phấn khích hơn. Giả vờ bị ép buộc mà hóa ra lại ép chúng bệnh kiều thật sự. Set up kiểu này, tôi xin ăn cả phần combo luôn. Chẳng còn gì để nói với cái thể loại này. Sau đêm đó, tôi muốn coi như chưa từng xảy ra gì. Nhưng Liễu Như Yên thì không. Anh luôn cố tình lượn qua lượn lại trước mặt tôi. Thậm chí đôi khi lời nói bóng gió, khiến tôi đỏ mặt mỗi lần bị anh trêu chọc. Cái kiểu thiết lập như này đúng là tôi mê tít. Nhưng với người như Lâm Phàm thì tôi cạn lời. Sau đêm hôm đó, tôi muốn coi như chưa từng xảy ra. Nhưng Liễu Như Yên thì không. Anh cứ lượn lờ trước mặt tôi. Thậm chí có lúc còn bóng gió ép tôi phải có phản ứng. Mỗi lần đều khiến tôi đỏ bừng mặt, chẳng còn mặt mũi nào. Tức quá tôi ôm 10 mấy quyển truyện bệnh kiều ra học hành. Tôi không tin. Nỗ lực hậu thiên. Lại thua thiên phú trời sinh của anh ta. Tôi luyện tập vài ngày, chuẩn bị ra tay. Vậy mà Liễu Như Yên lại không cho tôi cơ hội. Anh đi công tác rồi. Dù ăn bám thật nhưng cũng phải đi làm. Liễu Như Yên báo cáo tỉ mỉ mọi chuyện cho tôi. Tôi thỉnh thoảng trả lời vài câu, anh cũng không giận. Càng nghĩ càng thấy lạ. Sao mà chẳng giống tác phong thường ngày của cái tên bệnh kiều ấy. Tôi suy nghĩ mãi không ra. Cho đến khi trong đầu chợt lóe lên một chuyện. Tháng đầu sau khi kết hôn, một đêm nọ, Liễu Như Yên say khướt lúc 2 giờ sáng. Tôi nổi giận, cãi nhau với anh. Càng cãi càng hăng. Anh vừa cởi cúc áo vừa khiêu khích tôi. Nếu em muốn lúc nào anh cũng ở trước mặt, thì có bản lĩnh gắn camera khắp nhà đi. Tôi vốn không chịu được khi bị khích tướng. Hôm sau tôi thật sự lắp camera kín nhà. Từng góc từng ngóc đều có mắt thần. Nhưng vừa lắp xong tôi đã hối hận. Vì khởi đầu cuộc hôn nhân này chẳng vui vẻ gì. Tôi hy vọng sau kết hôn chúng tôi sống văn minh một chút. Nên chưa bao giờ mở xem camera cả. Nghĩ đến đây da đầu tôi bắt đầu tê dần. Tôi mơ hồ có cảm giác Liễu Như Yên cố ý. Tôi bật phần mềm theo dõi. Trên đó hiển thị có một người truy cập. Xem hơn chục ngàn lần trong 2 năm. Lần gần nhất là, đúng 1 phút trước. Tôi chết lặng tại chỗ. Camera góc trái trên trần dường như đang nhìn tôi. Tôi rủa thầm trong lòng. Tên Liễu Như Yên này mà không thi Oscar thì quá uổng. Cái ánh mắt đó. Càng nghĩ càng tức, tôi nghĩ ra một chiêu. Tôi vào kho lưu trữ. Chọn vài clip quyến rũ. Toàn là mấy nữ streamer quyến rũ nhất. Đưa điện thoại dí vào camera. Còn chỉnh âm lượng to hết cỡ. Chưa chiếu hết clip đầu tiên. Màn hình lập tức hiện lên video gọi từ Liễu Như Yên. Tôi còn chỉnh cả âm lượng video lên to hết cỡ. Clip đầu còn chưa chiếu xong.
Video gọi từ Liễu Như Yên đã bật lên. Tôi vờ như không thấy. Vẫn hứng thú xem tiếp mấy clip đó. Anh gọi liền một mạch hơn chục cuộc. Cuối cùng tôi mới nhấn nghe. Khắc Cường, em đang làm gì vậy? Qua màn hình, tôi gần như nghe được tiếng nghiến răng nghiến lợi của Liễu Như Yên. Nghe như sắp tức đến phát điên. Tôi tỉnh bơ nói dối, em ngủ quên rồi. Ngủ quên? Liễu Như Yên bị tôi chọc tức đến bật cười. Ngủ mà còn xem streamer quyến rũ. Em thích mấy cô đó đến vậy à? Tôi vừa hoảng hốt nhìn xung quanh. Cuối cùng nhìn chằm chằm vào camera. Anh theo dõi em hả? Giọng cười của Liễu Như Yên vang bên tai tôi. Đây không phải cái em lắp để theo dõi anh sao? Tôi suýt lật trắng mắt. Thật sự xem tôi là đồ ngốc à? Hiểu rõ bản thân mình thế nào? Tôi chắc chắn chưa từng xem. Anh im lặng một lúc. Nhưng tôi nghe ra là đang cười. Cười mà nghe rợn người. Vậy tại sao em không xem? Lại là câu hỏi đó. Tôi siết chặt điện thoại, như đang nhìn thẳng vào anh. Liễu Như Yên không nhắn báo cáo nữa. Dường như muốn lấy đó làm biểu tình bất mãn. Cuộc trò chuyện hôm đó kết thúc trong không vui. Anh hỏi tôi mấy câu vì sao. Tôi đều không biết trả lời. Cuối cùng anh cúp máy. Tối hôm đó, anh đăng vài bản nhạc lạ lên WeChat. Giữa đêm khuya, có người vào bình luận trêu chọc. Bị thiếu gia họ Hạ đá rồi à? Chức vị chính cung bị đe dọa rồi sao? Nếu là trước đây, chắc chắn Liễu Như Yên đã nhảy vào cãi lại từng người. Nhưng lần này, anh lại phá lệ im lặng. Tôi thả một like cho bài đăng của anh. Diễn đến mức này rồi. Cũng đến lúc thu lưới. Tối hôm đó tôi tham gia một buổi tiệc. Toàn bạn bè từ nhỏ. Tôi nhờ Lâm Phàm chụp cho một tấm. Cậu ta đưa điện thoại lại cho tôi. Đùa giỡn nói, không đùa đâu. Cậu và Tô Uyển Linh nhìn cũng hợp đấy chứ. Hồi đó tôi cũng từng nghi vậy. Tô Uyển Linh là bạn thanh mai trúc mã của tôi. Trong tấm ảnh đó, khoảng cách mười mấy cm bị chụp thành ngồi sát giạt. Tôi còn chưa kịp nói gì. Tô Uyển Linh đã vội lên tiếng phủ nhận. Đừng có đùa kiểu đó. Cậu đừng nói bậy nha. Cậu đừng nói bậy. Anh ta kết hôn 2 năm rồi đấy. Nếu bị vợ anh ta biết thì tớ chết chắc luôn. Tôi nhếch mép cười nhẹ. Trả điện thoại lại cho Lâm Phàm. Giúp tớ đăng tấm này lên WeChat. Chế độ chỉ Liễu Như Yên xem được. Tô Uyển Linh suýt nữa phun máu. Không phải chứ Liễu Như Yên, tớ đâu có đắc tội với cậu. Sao lại hại tớ? Tôi liếc cô nàng, tặng cậu xe thể thao mới nhé. Cô lập tức im bặt. Lâm Phàm thì chưa phục. Vừa định phản bác, tôi đã nói trước. Chiếc đồng hồ cậu thích sẽ giao đến nhà ngày mai nhé. Lâm Phàm nhanh nhảu đăng bài luôn. Tôi hài lòng gật đầu. Chờ thêm vài tiếng. Cố tình nhờ Tô Uyển Linh đưa tôi về. Cô đưa tôi đến tận cửa. Tôi mời vào nhà, vào ngồi chơi đi. Tô Uyển Linh lắc đầu. Thôi khỏi, sống bước vào đó không biết có sống bước ra nổi không nữa. Tôi chỉ còn biết cười khổ. Trong phòng không bật đèn. Nhưng tôi biết Liễu Như Yên đã về. Ánh trăng yếu ớt rọi xuống phòng khách. Tôi mơ hồ thấy có người ngồi trên ghế sofa. Tôi bật đèn. Ánh sáng đột ngột khiến Liễu Như Yên hơi khó chịu. Anh hơi nheo mắt. Sau đó ngẩng lên nhìn tôi. Và tôi cũng thấy rõ khuôn mặt anh. Cùng đôi găng tay và chiếc cúp đặt trên bàn trà. Tôi giả vờ như không thấy gì, đi thẳng vào. Thấy chiếc điện thoại của anh vỡ nát màn hình. Và bàn tay đang rỉ máu không ngừng. Sao tay anh chảy máu vậy? Tôi mang hộp y tế lại xử lý vết thương. Anh ngoan ngoãn đến lạ. Trong căn nhà yên ắng, chỉ còn tiếng thở và nhịp tim của hai người. Tôi băng bó xong xuôi. Thuận miệng hỏi, điện thoại sao vỡ vậy? Liễu Như Yên nhìn tôi chằm chằm. Ánh mắt dậy sóng mãnh liệt. Anh không trả lời mà lại hỏi, em không thích nghi được à? Tôi giật mình, nhưng ngoài mặt vẫn bình tĩnh. Gật đầu thừa nhận, em không quen. Anh bật cười khẩy. Cầm lấy cái còng tay. Bật bài đăng trên WeChat mà Lâm Phàm vừa chia sẻ. Không phải em bảo nó đăng cho anh xem sao? Lưng tôi bắt đầu đổ mồ hôi. Tôi cố gắng nhìn thẳng vào mắt anh. Đúng, là em bảo nó làm vậy. Gân xanh trên trán anh nổi lên. Khó khăn mở miệng nói. Em cố ý để gã đó đưa em về nhà đúng không? Em cố ý để tên đó đưa em về đúng không? Lòng bàn tay tôi đã ướt đẫm mồ hôi. Tôi thừa nhận, đối diện ánh mắt Liễu Như Yên vài giây. Rồi anh khẽ bật cười. Tiếng cười run rẩy cả lồng ngực. Khóe mắt bắt đầu hoe đỏ. Khắc Cường, anh đắc ý lắm nhỉ? Tôi nhíu mày. Anh đắc ý cái gì? Nụ cười trên môi anh tan biến. Từng chữ chất vấn tôi, đắc ý vì. Anh rõ ràng đã yêu em từ sớm. Vậy mà vẫn cố chấp không chịu nhận. Đắc ý vì suốt 2 năm nay. Em giận không phải vì bị anh ép cưới. Mà vì cưới rồi anh lại chẳng làm gì cả.
đắc ý vì lúc biết em bị tai nạn. Anh nghĩ nếu em chết thì anh cũng không sống nổi. Dù chết cũng không buông tha cho em. Mắt anh đỏ hoe, nước mắt đã trực trào. Anh siết chặt còng tay, từng bước tiến lại gần. Tôi nhìn anh, không hề lùi bước. Liễu Như Yên, tôi cho anh một cơ hội cuối. Để anh chọn lại từ đầu. Anh sững người đứng đó. Giọt lệ rơi xuống. Do dự vài giây, rồi anh nâng tay. Tự còng một bên vào cổ tay mình. Đưa đầu kia cho tôi. Giọng nghẹn ngào, Khắc Cường, đừng bỏ anh. Từ hôm đó chia tay trong cãi vã, tôi đã nghĩ rất lâu. Cuối cùng cũng hiểu vì sao đêm đó anh lại làm thế. Có lẽ là vì anh nhìn thấy tôi và Tô Uyển Linh ăn tối cùng nhau. Tôi hỏi lại Tô Uyển Linh xác nhận. Cô ta trợn mắt, đừng nhắc nữa. Sáng hôm sau tớ tự nhiên nhận được tin nhắn cảnh cáo của anh ấy. Không nể cậu, chắc tớ bị đánh chết rồi. Gom tất cả mọi chi tiết lại. Cuối cùng tôi cũng hiểu ra mọi chuyện. Vì tôi thấy có lỗi khi ép anh cưới mình. Tôi cứ nghĩ anh không thích tôi, nên tự dặn lòng giữ khoảng cách. Nhưng với Liễu Như Yên, tôi lại trở thành người lạnh lùng, không yêu anh. Tôi sĩ diện, không chịu dỗ dành anh. Anh sĩ diện, không dám thừa nhận tình cảm. Kết quả là hiểu lầm chồng chất. Càng ngày càng xa nhau. Chiêu khích tướng. Với tôi có tác dụng. Với Liễu Như Yên cũng thế. Nên tôi cố ý để anh thấy bức ảnh đó. Cố ý để anh thấy Tô Uyển Linh đưa tôi về. Kết quả chứng minh, hiệu quả quá tốt. Tốt đến mức lúc này đây. Anh dâng cả bản thân lên cho tôi. Khuôn mặt Liễu Như Yên còn vương nước mắt. Ánh mắt cũng trở nên mơ hồ. Tim tôi nhói lên. Không nói gì. Chỉ bước đến ôm chầm lấy eo anh. Liễu Như Yên khẽ run. Rồi vùi đầu vào lòng ngực tôi. Trên gương mặt Liễu Như Yên vẫn còn vệt nước mắt. Ánh mắt anh lúc sáng lúc tối. Tim tôi bỗng nhói lên. Không nói lời nào, tôi bước lên ôm lấy eo anh. Thân thể anh khẽ run lên. Rồi vùi đầu vào ngực tôi. Anh không có gì muốn hỏi em sao? Liễu Như Yên không đáp. Chỉ ôm tôi chặt hơn nữa. Cuối cùng dùng hết sức lắc đầu. Tôi rút khỏi vòng tay anh. Nhìn anh bằng vẻ mặt vô cùng nghiêm túc. Nhưng em có điều muốn nói với anh. Liễu Như Yên có phần căng thẳng, nắm lấy tay tôi. Tìm kiếm cảm giác an toàn. Tôi nhìn vào mắt anh. Từng chữ từng lời nói thật rõ ràng. Em thích anh. Lẽ ra câu này em nên nói. Ngay khi tỏ tình và đòi anh kết hôn. Ánh mắt Liễu Như Yên bùng lên niềm vui rực rỡ. Anh hôn lên má tôi liên tục. Miệng cứ lặp lại em. Rồi không thể kìm chế được nữa. Anh giữ chặt cổ tay tôi. Không ngừng bắt tôi lặp lại lời ấy. Nếu em yêu vì ngoại hình, thì anh cũng vậy. Nếu em ép cưới anh, thì anh cũng ép em. Nếu em yêu anh, thì anh yêu em. Anh cúi xuống hôn lên khóe mắt tôi. Cuối cùng ôm tôi thật chặt rồi thiếp đi. Mặt trời lại mọc, cuối cùng chúng tôi cũng yêu nhau. Phiên ngoại, Liễu Như Yên. Lần đầu tiên tôi gặp Lưu Như Yên. Cô ấy đi cùng Tô Uyển Linh. Bạn tôi bảo hai nhà họ có ý định kết thân. Tôi chẳng mấy bận tâm. Lần thứ hai gặp Lưu Như Yên. Cô ấy vẫn đi cùng Tô Uyển Linh. Tôi khiến cô ấy giận, đang dỗ dành. Tôi bắt đầu để tâm. Lần thứ ba tôi gặp cô ấy. Tôi tỏ tình. Cô hỏi tại sao. Tôi nói vì cô ấy xinh đẹp. Không nghe thấy câu thích, cô từ chối. Tôi không tìm cô nữa. Sau khi gia đình cô phá sản, rất nhiều người lúc trước từng bị cô từ chối bắt đầu tiếp cận lại. Tôi không ngờ mình cũng nằm trong số đó. Chỉ là tôi làm triệt để hơn họ. Tôi bảo cô cưới tôi. Cô hỏi vì sao. Tôi nói tôi không cam lòng. Vẫn không nói ra câu thích em. Thế là cô lại từ chối. Nhưng lần này không hiểu vì sao anh lại tuyệt tình đến vậy. Còn học người ta kiểu cưỡng ép cưới xin. Tôi cam chịu mối tình cưỡng chế ấy. Vì trả thù mà kết hôn với tôi, cái giá ấy quá lớn. Tôi nghĩ, chắc hẳn anh cũng có chút cảm tình với tôi. Tôi chờ anh tiếp tục ép buộc. Nhưng anh lại dừng lại. Bắt đầu cho tôi tự do, cho tôi sự tôn trọng. Đối xử khách sáo như người ngoài. Thế thì sao được? Điều này đâu đúng với diễn biến tình tiết. Tôi dù có chút bực mình, nhưng vẫn tự nhủ trong lòng đừng để tâm. Dù sao tôi cũng chỉ là kẻ ăn bám, chứ đâu phải thật lòng yêu anh. Cho đến khi tôi lại nhìn thấy Tô Uyển Linh. Cái người đáng ghét đó. Tôi tức đến nỗi uống rượu đến tận 2 giờ sáng. Ý anh là anh quên cách thừa cơ hành động. Quên cả việc ép tôi cưới anh. Quên sạch, còn muốn giữ hình tượng người chồng độc tài trước bạn bè. Bảo là đã tôi về nhà. Trong khi thật ra chẳng nhắn tôi lấy một câu. Đêm đó tôi tức điên, ép anh lắp camera giám sát. Anh làm rất nhanh, hôm sau cả nhà đầy camera. Tôi không lo, ngược lại còn yên tâm. Vì đó mới là yêu cưỡng chế đúng nghĩa. Dù anh chưa từng mở xem lần nào. Nhưng tôi thì không kiềm chế được,
ngày nào cũng xem cả chục lần, mỗi lần vài tiếng. Cứ thế mà một ngày trôi qua. May mà tôi là kẻ ăn bám. Khi nghe tin anh gặp tai nạn, tôi không thể tiếp tục lừa dối bản thân. Tôi yêu anh mất rồi. Thật ra anh diễn không giỏi đâu. Sai sót vụng về rất nhiều. Vừa nhìn là biết đang giả vờ mất trí. Tôi thấy anh len lén mở két sắt, tìm lui tìm tới tờ giấy đăng ký kết hôn. Đáng yêu chết đi được. Kể cả chuyện cố tình cho tôi thấy tấm ảnh đó. Ghen tuông kiểu đó cũng dễ thương nữa. Chẳng qua chỉ là tôi vô tình làm rơi điện thoại. Chứ thật ra tôi đâu có giận. Tôi vốn định trói anh lại. Nhưng anh không thích. Anh hình như chỉ thích tôi rơi nước mắt. Thế thì tôi không cho anh thấy nữa. Đến khi nào nước mắt không còn tác dụng, tôi sẽ thử cách khác. Dù sao, một khi anh đã chọn bắt đầu, thì phải ép buộc em cả đời. Dù sao thì, một khi anh đã lựa chọn bắt đầu, thì phải ép buộc em cả đời. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.